bàn là, cuộn chỉ, dây đo, dây khóa, cái kéo, kim khâu, máy may, nút áo, phấn may, cái áo, cái thước, cái quần. Quả xoài, quả ổi, quả cam, quả chanh, quả cherry, quả chuối, quả dâu tây, quả dứa, quả đào, quả đu đủ, quả nhãn, quả kiwi, quả lê, quả lựu, quả mận, quả mít, quả mơ, quả quýt, quả sầu riêng, quả táo, quả vải, quả măng cụt, quả na, quả dừa, quả khế, quả hồng xiêm, quả thanh long, quả vú sữa, quả mãng cầu. Tóc, tai, má, mũi, mắt, lông mày, miệng, cằm. Điện thoại, đèn bàn, đèn bàn, cái khóa, chìa khóa, cái quạt, huy áo, lọ hoa, cái kéo, ghế sofa, máy điều hòa, tivi, tivi, cái ô, máy hút bụi, mực viết, hộp bút chì, áo mưa, cục tẩy, quyển vở, bút chì, bút chì màu, đôi ủng, quyển sách, cặp sách, gheo dán, máy vi tính, cái kính, máy tính, không ảnh, bàn học, cái ghế, tủ sách, cái đĩa, cái bát, ấm pha trà, tách trà, tách trà, cái chảo, lò vi sóng, cái dĩa, dao ăn, đôi đũa, bàn, ghế đầu, tủ lạnh, bồn cầu giật nước, bồn tắm, chậu rửa mặt, xà phòng thơm, kem đánh răng, kem đánh răng, bàn chải đánh răng, bàn chải đánh răng, bột giặt, dầu gội đầu, khăn tắm, khăn tay, cái gương, cái lược, cái chổi, cái hót rác, thùng đựng rác, thùng đựng rác.